Xin chào các bạn, lại là 5 phút thôi đây. Vương quốc Lesotho có nghĩa là vùng đất của những người nói tiếng Sesotho. Đây là một quốc gia không giáp biển tại phía nam châu Phi. Cũng như thành Vatican nằm trọn trong nước Ý, thì Vương quốc Lesotho nằm trọn trong lãnh thổ của đất nước Nam Phi. Cho đến nay, Lesotho là quốc gia lớn nhất trong số 3 quốc gia độc lập trên thế giới bị bao quanh hoàn toàn bởi lãnh thổ của một quốc gia khác và có diện tích là 30.355 km vuông. Ngoài cái tên Lesotho thì nơi đây còn được nhắc đến với một cái tên bay bổng, đó chính là Vương quốc trên mây. Bởi đây là quốc gia nằm ở độ cao nhất thế giới. Toàn bộ lãnh thổ quốc gia nằm ở độ cao trên 1.400 m so với mực nước biển. Trong đó, 80% diện tích nằm ở độ cao trên 1.800 m. Điểm cao nhất là đỉnh Tabana Nlanyana có độ cao 3.482 m và cao hơn đỉnh Phan Xipang của nước Việt Nam. Trái ngược với phần lớn lãnh thổ châu Phi, Lesotho có khí hậu ôn hòa với mùa đông lạnh và khô, thời gian từ tháng 5 đến tháng 9, và mùa hè nóng ẩm, mưa nhiều từ tháng 11 đến tháng 3 năm sau. Với những bạn yêu thích trượt tuyết thì đây chính là một nơi bạn có thể đến trong hành trình du lịch của mình. Ở Lesotho, vào mùa đông từ tháng 6 đến tháng 8, bạn có thể trượt tuyết ở vùng núi Maluti nằm ở độ cao hơn 3.222 m. Sẽ rất thú vị nếu chúng ta được trượt tuyết ở lục địa nóng nhất trái đất mà không phải là ở châu lục nào khác. Có thể nói, trên thế giới không nhiều nơi sử dụng chăn làm trang phục. Nhưng chăn Basotho là một hình ảnh rất phổ biến ở Vương quốc Lesotho. Đây chính là trang phục truyền thống của người dân. Chính điều này khiến nó trở thành trang phục truyền thống độc nhất thế giới. Chăn Basotho thường có hoa văn sặc sỡ. Chiếc chăn không chỉ được sử dụng để bảo vệ người Basotho khỏi cái lạnh, mà còn được mặc như một biểu tượng của địa vị và nhận diện văn hóa. Hầu như chăn Basotho được làm hoàn toàn bằng len để bảo vệ con người trước mùa đông lạnh giá và khắc nghiệt. Ngày nay, Lesotho có dân số khoảng 2.060.000 người, phần lớn dân số vẫn sống dưới mức nghèo khổ, cùng với tình trạng bất bình đẳng và tỷ lệ thất nghiệp cao. Trong năm 2018, tỷ lệ thất nghiệp vẫn ở mức 23,6%, tỷ lệ hộ nghèo cả nước chiếm 49,7% vào năm 2017. Nghèo đói đi đôi với tệ nạn. Lesotho là một trong những quốc gia có tỷ lệ nhiễm HIV/AIDS cao nhất trên thế giới, với khoảng 25% dân số nhiễm căn bệnh thế kỷ này. Ở các thành phố, 50% phụ nữ dưới 40 tuổi nhiễm HIV. Năm 2001, tuổi thọ trung bình của nam giới là 48 tuổi và nữ là 56 tuổi. Các ước tính gần đây của WHO cho thấy tuổi thọ trung bình giảm chỉ còn 37 tuổi. Nguyên nhân chính là do chính phủ mất quá nhiều thời gian để nhận ra cuộc khủng hoảng HIV/AIDS. Những nỗ lực để chống lại sự lây lan của dịch bệnh đã đạt được những thành công nhất định. Năm 2003, một ủy ban phòng chống AIDS được thành lập, nhưng có rất ít người thực hiện các biện pháp phòng chống và nguồn lực tài chính của chính phủ rất hạn chế. Năm 2020, tổng sản phẩm quốc nội của quốc gia chỉ đạt 1 tỷ 910 triệu đô la Mỹ và thu nhập bình quân đầu người chỉ 946 đô la. Trong đó, 25% tổng sản phẩm quốc nội tới từ kiều hối. Ước tính có 240.000 cư dân làm việc ở nước ngoài, phần lớn trong số đó là phục vụ cho ngành khai thác mỏ ở Nam Phi. Nếu xét theo sức mua tương đương thì tổng sản phẩm quốc nội năm 2020 cũng chỉ đạt 5 tỷ 950 triệu đô la Mỹ và thu nhập bình quân đầu người đạt 2.886 đô la Mỹ. Nền kinh tế Lesotho phụ thuộc phần lớn vào việc xuất khẩu tài nguyên nước cho Nam Phi và xuất khẩu kim cương. Dự án nước cao nguyên Lesotho đã tạo ra 40 triệu đô la doanh thu hàng năm từ việc bán nước và điện cho Nam Phi. Tuy nhiên, khoảng 70% người dân ở Lesotho vẫn sống trong tình trạng không có điện. Dự án này cũng khiến đập Kassai ở Lesotho trở thành đập cao nhất ở châu Phi. Nó cũng là đập dạng vòm cong lớn thứ hai ở châu lục. Nó cao 185 m và dài 710 m. Khai thác kim cương đóng góp 9% GDP cho đất nước. Kim cương tại đây cũng được cho là có giá trị nhất thế giới. Năm 1967, họ đã tìm thấy một viên kim cương nặng 601 carat. Năm 2008, tìm thấy một viên nặng 603 carat. Và năm 2018, một viên kim cương nặng 910 carat cũng được phát hiện tại đây. Nó cũng là viên kim cương thô lớn thứ 5 thế giới và lớn nhất trong lịch sử của Lesotho được phát hiện. Để dễ hình dung thì 910 carat tương đương với 182 gram và nặng tương đương chiếc iPhone 12 Pro.
Tại đây cũng có mỏ kim cương cao nhất thế giới là mỏ Letseng nằm ở độ cao 3.100m so với mực nước biển. Ngoài ra, Lesotho cũng là quốc gia có ngành công nghiệp dệt may lớn nhất ở châu Phi cận Sahara. Đây là nhà xuất khẩu hàng may mặc sang Hoa Kỳ lớn nhất của khu vực châu Phi cận Sahara. Năm 2008, khoảng 80% hàng dệt may xuất khẩu của Lesotho là xuất sang Hoa Kỳ, tạo ra doanh thu lên tới 340 triệu đô la Mỹ. Nông nghiệp tại đây kém phát triển, nhưng nó lại là thành phần kinh tế đóng góp lớn nhất, chiếm 2/3 GDP. Chỉ có 1/10 diện tích của đất nước có thể trồng trọt được, nhưng phần lớn dân số nông thôn làm nông nghiệp tự cung tự cấp. Các loại cây trồng quan trọng, nhất là ngô, lúa mì và đậu Hà Lan, họ cũng chăn nuôi cừu để lấy lông xuất khẩu. Nếu như bạn đi du lịch tới đây, ngoài khu trượt tuyết thì bạn có thể ghé thăm thác Malet Sunyane. Con thác này nằm trên một nhánh của sông Orange ở Lesotho, có độ cao 192m và là một trong số những thác nước cao nhất thế giới. Để dễ hình dung thì con thác cao nhất thế giới chỉ cao hơn con thác này 12m, tức là 204m, và cao gấp hơn 3 lần thác Danbury ở thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng. Dưới tác động của dòng nước, nó tạo ra một tiếng vang dội ngược lại khi tiếp xúc với lưu vực của thác, và theo truyền thuyết của người địa phương thì âm thanh này xuất phát từ tiếng than khóc của những người đã chết đuối tại con thác. Hoặc bạn có thể khám phá đèo Sani, nó được mệnh danh là một trong những con đèo nguy hiểm nhất trên thế giới. Con đèo này là tuyến giao thông kết nối Underberg ở Nam Phi với Mokhotlong ở Lesotho. Tại đây cũng có nhiều vết tích dấu chân khủng long. Vào năm 2017, một trong những dấu chân khủng long lớn nhất từng được tìm thấy đã được phát hiện ở Lesotho. Với kích thước 57cm, dấu chân đến từ một loài khủng long tên là Cayentapus abrocolohali. Ước tính con khủng long này cao 2,7m và dài 9m, trở thành một trong những loài khủng long lớn nhất từng có chuyến du lịch tại châu Phi thời kỳ kỷ Jura. Lesotho cũng là nơi có đường băng nguy hiểm nhất trên thế giới. Đường băng của Matekane Airstrip chỉ dài 400m. Một đầu của đường băng là một hẻm vực sâu 600m. Sân bay thường được các tổ chức từ thiện và bác sĩ sử dụng để tiếp cận các ngôi làng xung quanh. Cuối cùng, nếu như bạn là một tỷ phú, bạn chẳng có gì ngoài tiền, thì tới đây bạn sẽ là một người dưới đáy xã hội. Tại Lesotho, gia súc đại diện cho sự giàu có và người Basotho coi trọng bò hơn tiền. Các nghi thức văn hóa của người dân cũng chủ yếu xoay quanh việc hiến tế một con bò. Các đám tang cũng rất tốn kém đối với một gia đình nghèo, họ phải mua một con bò để giết thịt với giá rất cao. Và danh dự của một gia đình phụ thuộc vào chất lượng cũng như số lượng thực phẩm trong đám cưới và đám tang. Trong hai nghi lễ này, bắt buộc phải có bò và gà nướng. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh nếu thấy video này hữu ích. Hẹn gặp lại các bạn tại những video tiếp theo.